Hey guys, welcome back to my channel Life and Travel. This is a 4-door refrigerator made by Samsung. It's one of the top of the line. I bought it in May of 2014. It has so many problems since I bought it. But today the project is do-it-yourself is the refrigerator section is not working. Every 2 days the milk has gone bad, and that's how I noticed. So me and my wife was figured out what the heck is going on. So we adjust the temperature down to 35, but it's still not cooling. So I thought it was something clogged up in the bag. So I immediately moved the refrigerator out and vacuumed the back of the panel and thought that it would do the trick to fix the problem, but it didn't. So I went online and did a lot of researches and also using YouTube, but there was none about information about the 4-door Samsung refrigerator. So I was going to a website, www.sears.com, and punching my model number and kind of understand the system a little bit, because I'm also a mechanic. So I followed the diagram and found out there is a sensor that controls the compressor. The evaporator keep freezing up, so I thought that there was a heater circuit controlling that, so it would melt down the ice that was built up into the evaporator core. So there was just a sensor that controlled the compressor, keep running it. So what I did, I ordered that sensor. I ordered the first one, it was wrong sensor. So Sears didn't have the sensor, so I copied the part number and I went to Amazon and paste that number, and Amazon has one, so I bought it and they ship it to the house the next day. So I put the sensor in and reset the system, and everything works. So you can follow my video and understand a little bit. I would recommend you to hire a professional. Would not recommend you do it yourself. This is how I did it, and that would save me some money and some times, because I don't really have time to wait for somebody to come to the house and then come back the next day and all my foods are going bad. Oh, by the way, I did call the Samsung 1-800 number that provided on the sticker on the left side of the door there, and my warranty has just expired 4 months ago. So they would not honor the warranty. Always wear your safety glasses no matter what, just in case that something could fly out and injure yourself. And always disconnect the power of the unit before you do any work. And precaution, this is a dangerous high pressure freon in the system, so you have to be careful not to puncture any lines in the back of that panel. I'm going to have a few words in Vietnamese. Hello các bạn, welcome to Life and Travel, biệt danh anh Hai Cần Thơ. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh. Đây là tủ lạnh hiệu Samsung 4 cửa mình mua mùa hè của 2014. Nó có vấn đề là bên cái phía lạnh phần trên nó không được lạnh, cho nên bây giờ mình khám phá ra là nó có một cái sensor để nó control nhiệt độ. Thì cái dĩ nó gọi là evaporator nó cứ bị đông đá hoài, cho nên mình lên trên mạng gọi là Sears.com, mình khám phá ra nó có cái part number mà tụi Sears thì không có bán nữa. Mình mới copy cái part number đó rồi mình paste qua bên Amazon thì nó có. Thì mình mua về mình gắn vô, thì cái đầu tiên mình mua nó bị wrong, cho nên mình phải order lại cái khác. Thì mình làm như vậy đó, mình đỡ tốn tiền một, với hơn nữa mình không có thời gian để mình hẹn người thợ tới kiểm tra cái tủ lạnh.
Các bạn nên gọi người thợ chuyên nghiệp để sửa tủ lạnh. Tại vì mình cũng hiểu biết về chút đỉnh, tại mình là thợ máy sửa xe. Cho nên các bạn có làm á, thì các bạn phải lưu ý và để ý. Cái hệ thống này nó xài 134 Freon, nó rất là nguy hiểm. Nếu mình làm mình phải đeo mắt kiếng. Và mình phải cẩn thận coi chừng cái đường ống mình sẽ làm gãy, hoặc là mình làm bị xì là lúc đó mình sẽ bị đổ nợ thêm nữa. Cho nên các bạn làm các bạn phải cẩn thận. Thì mình sửa xong rồi mình phải reset cái tủ lạnh lại. Thì các bạn cứ theo dõi mình làm trong cái đoạn video này. Cảm ơn các bạn rất nhiều. After you remove all the shelvings and compartments, there are 4 screws that remove the back panel that holding down the evaporator core. Sau khi các bạn tháo những cái ngăn ra và những cái hộp tủ ra, thì nó có 4 con ốc để tháo cái nguyên cái nắp chụp ở sau lưng của cái evaporator core. You have to be careful pulling that panel out because you can damage the evaporator core and break the line. Các bạn kéo cái panel đó ra cẩn thận, coi chừng mình làm gãy cái đường ống của máy lạnh. That's the sensor sitting on top of that evaporator core, the one with the pigtail, yellow, white. That's the sensor that you have to replace. Sensor nó kẹp ở trên đường ống của evaporator, cái sợi dây màu vàng, cái đầu màu trắng đó các bạn. Đó là cái sensor mình phải thay đó. Now we can put the panel back and put all the shelvings back, and after that I will show you how to reset the refrigerator. Rồi bây giờ mình xong rồi, mình gắn cái miếng cover này vô lại các bạn. Rồi mình sẽ chỉ các bạn reset cái tủ lạnh lại. Alright, this is how you reset the system. You press freezer and fridge together, and that will put it back to the original stage of the system. Đây là cách các bạn reset cái tủ lạnh lại. Các bạn bấm nút freezer với fridge, hai cái nút này cùng một lượt thì nó sẽ reset cái tủ lạnh lại. Alright, on the freezer side you adjust the temperature to 0 F, and on the refrigerator side, fridge, you adjust to 37 F. Các bạn chỉnh bên ngăn đá là 0 độ F nha, còn ngăn trên thì 37 độ F. I think every 3 months you have to vacuum the back of your refrigerator, make sure there's no dust built up behind the panel. Chắc mình nghĩ mỗi 3 tháng các bạn hút bụi một lần ở phía sau lưng của tủ lạnh á, để tránh tủ lạnh sẽ bị đông những cái bụi ở trong cái miếng dỉ. You can open the back panel and vacuum it. Make sure you disconnect the power and be careful not to damage any components. Các bạn mở cái miếng panel ra, các bạn hút bụi ở phía sau lưng đó cũng được, nhưng mà các bạn phải cẩn thận, coi chừng bị hư hỏng những cái hệ thống của nó. Trước khi các bạn làm, các bạn nên nhớ rút điện của tủ lạnh ra. Các bạn thấy 3 ống nhựa đó, các bạn lấy ra rửa nước lại để đừng cho nó bị nghẹt. You can remove those 3 tubes there and clean them with water. Thank you for watching my video, Life and Travel. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh Life and Travel, biệt danh anh Hai Cần Thơ. Thank you very much. See you next video. Bye.